Welcome to Vlog Audio 24/7, your home for expert electronics and audio repair. Hai cái nhạc này hay. Nếu nhạc thì người ta lại mất thì nhạc mê rồi, nếu nhạc Osake anh em. Osake, bây giờ tiếp tục anh em nhá. Giờ mình bật nó ra này. Giờ cho nó ra này. Đấy, nó cũng hơi rách nhiệt đây nhá. Biết có tháo được không? Không tháo cái này. Tháo được đấy. Giờ phải lôi cái này ra này. Để khỏi đụng vào hết. Chạy nhựa, chạy nhiếc các thứ này. Đây là dây ba, hai dây ba giống nhau. Xem kép có găm nhầm được không? Găm được cho nhau, hai dây này là găm được cho nhau, mình phải đánh dấu vào, không tí nữa đang làm có khách một cái nữa chạy mẹ đi việc khác nó quên đi. Dây này thì có kiểu này. Rồi một xẻ thôi, tháo cái khác ra mà thay thì cũng mất tiền thêm, thôi đành đâu nha. Tháo mình cái này thôi, đây mình đổ ra này. Cũng không đơn giản đâu, nói chung nhìn công việc thì đơn giản nhưng làm hơi bị mất thời gian. Thời gian đều đi cùng một chiều hết, xúc kép này đều rơi một chiều. Mình nhớ để mình lắp vào chứ không lắp ngược xúc kép như là găm vào cái bốc khói. Đi cùng một chiều. Cái này mình bút xem có được không? Nhỏ quá nhỉ. Nổ thì không rơi được. Rồi ok rồi, nổ mất mạch dưới không được chi, không nổ mạch dưới. Rồi bây giờ open thôi, mở ra mà kẹp nó lại thôi, không tiếp xúc nha. Trước khi đấy rồi nha. Không được. Cái này chữ axit bình hàn này là được, cái gì đã quá rồi. Trước khi mà hàn được thì mình còn phải đánh trong cái gì ăn với cái axit này. Cái chân này thì có chân thay, nhưng mà thường thường nó hay dị như vậy thì có thay vào thì sau này nó dị rồi cũng vậy, hàn lại là chắc chắn hơn.
20 phút nữa rồi. Đơn giản thôi mà, con SC thôi. Bảo làm có thấy mấy việc đâu mà nhiều tiền thế. Đúng là mất thời gian lắm rồi. Có cái loại nào mà sửa mà lắp cái mới thì nhanh hơn thì đúng là mình lắp cái mới. Ok, bây giờ test thử nhá. Test đường này, trên dương này. Chưa có gì, trên dương nó chưa lên. Đoạn này chưa ăn, nó còn đang cứng đầu lắm, hơi bị cứng đầu. Ủa, đứt mất đi rồi anh em, nó xỉ nó đứt đi rồi. Còn cháo là thay cái mới để cho nó yên, nó lành đi. Sẽ cái mới nhổ cho nó ra. Đứt luôn này, đứt luôn cái này thì cái dị này chắc không tiếp xúc được phải. Chân cho rơi luôn này. Có sẵn cái con này không nhanh. Gài cái chân. Đúng loại nó rồi, tháo cả mạch ra thì lắp nó dễ hơn, lại cả tháo mạch. Giống ở đời điện sáng nó lại không vào, tắt đi
điện thì nó lại dễ vào. Mày không phải vào, không chạy được đâu chứ thoát, không phải vào. Chính xác lắm, chính xác 100%, 100%, 100%, chính xác 100%. Một vào phố này. Không có rồi. Đi làm cái mẹo đấu tắt sao đây rõ ràng đấy sao không có trước thử có chưa đến nơi. Có đây anh em ạ, để khi vẫn chưa đến nơi. Không có xem nào, không có. Bây giờ là phải đi tìm cái khác à? Ôi giời mệt này. Giờ cho nó tắt luôn cái công tác này. Tắt luôn không vội. Để găm vào sạc. Tắt luôn đi rồi công tác. Mà cái đồ mà thì mất bao nhiêu thời gian.
bao nhiêu thời gian. Rồi, bây giờ mình làm việc khác cho nào. Cách khác thì đi ra ngoài đây. Đây, đó là gì? Công tác mình vô tác dụng. Lắp vào cái chốn ok đi. Cái gì cái công tác này cũng dần này cũng trục trặc rồi, nó hơi trục trặc. Hai cái nhạc này, nếu nhạc của người ta mất thì nhạc nghi rồi nếu nhạc. Ok anh em. Ok, bye bye anh em nhá.